Sáng 12 tháng 10, thông tin từ Chi cục Kiểm lâm Nghệ An cho biết, trong quá trình tuần tra, kiểm tra rừng, lực lượng bảo vệ rừng thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ Tuyên Dương đã phát hiện và giải cứu kịp thời một con sơn dương bị mắc bẫy vào ngày 11 tháng 10. Thời điểm đó, trong quá trình di chuyển, lực lượng bảo vệ rừng bất ngờ nghe thấy tiếng kêu yếu ớt phát ra từ một bụi cây. Khi lại gần, lực lượng phát hiện một con sơn dương bị mắc vào chiếc bẫy dây, loại bẫy thường được sử dụng để săn bắt động vật hoang dã. Sau khi tháo bẫy, lực lượng tuần tra dùng cồn y tế để sát trùng vết thương ở phần chân sơn dương do dây bẫy siết chặt. Sau đó, sơn dương được thả trở lại môi trường tự nhiên. Sơn dương là loài động vật thuộc họ trâu bò, thuộc bộ ngón chẵn, phân bố đặc biệt ở vùng Đông Nam Á. Tại Việt Nam, số lượng của sơn dương hiện nay ngày càng suy giảm do bị săn bắt và bẫy bắt, môi trường sống bị thu hẹp, chia cắt. Loài này đã được đưa vào sách đỏ Việt Nam và thuộc diện quý hiếm nguy cấp.